Phú Lâm xin kính chào quý khán giả quay trở lại chương trình. Kính thưa quý khán giả, như thường lệ buổi trò chuyện của chúng ta hôm nay có 4 phần phân tích. Phần 1 có nhan đề phiên giao dịch định mệnh. Phần 2 có nhan đề bơm tiền như vắt chanh, nhưng doanh nghiệp thì vẫn khác như chưa từng được uống. Phần 3 có nhan đề khi tiền là nước, nhưng niềm tin lại là vang khóa. Phần 4 hồi kết khi tiền không còn là lời giải, mà chỉ là một phần của bài toán. Bây giờ chúng ta hãy thảo luận từ phần 1. Phần 1 có nhan đề phiên giao dịch định mệnh. Ngày 30 tháng 6 năm 2025, ngày thị trường tài chính Việt Nam đứng hình. Nếu bạn từng nghĩ ngân hàng là nơi tiền mặt nằm ngủ trong két như cá béo trong hồ, thì xin lỗi, bạn đã bỏ lỡ một màn hút máu tài chính ngoạn mục. Không phải từ dân, mà từ chính hệ thống ngân hàng. Tháng 6 năm 2025, thị trường tài chính Việt Nam chứng kiến một cú bơm tiền mạnh tay đến mức nếu tiền là nước, thì hôm đó cả hệ thống ngân hàng đã được tắm trong thác Niagara. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã bơm vào hệ thống hơn 52.000 tỷ đồng. Đúng vậy, 52.000 tỷ, không phải lỗi đánh máy. Với số tiền đó, bạn có thể mua lại toàn bộ đội hình của Manchester City, kèm theo vài sân vận động, và vẫn còn dư để mua vé VIP xem chung kết Champions League. Nhưng điều kỳ lạ là tiền thì chảy ra như lũ, mà hệ thống vẫn khá thanh khoản như thể đang sống giữa sa mạc Sahara. Lãi suất qua đêm trên thị trường liên ngân hàng, vốn là nơi các ngân hàng vay mượn nhau để qua ngày đoạn tháng, đã bật lên mức 7,6% một năm, từ mức lẹt đẹt 1,66% chỉ một tuần trước đó. Một cú nhảy gần 5 lần, nhanh hơn cả giá cổ phiếu của một startup vừa được xác gật đầu. Phân tích bơm tiền như vắt chanh, nhưng không ai chịu uống. Vậy chuyện gì đang xảy ra? Tại sao tiền được bơm ào ạt mà hệ thống vẫn khát nước? Câu trả lời nằm trong một chuỗi nghịch lý tài chính mà ngay cả các chuyên gia cũng phải gãi đầu gãi tai. Trong phiên giao dịch ngày 30 tháng 6, có tới 16 ngân hàng chen nhau vay tổng cộng hơn 33.000 tỷ đồng với kỳ hạn 7 ngày. Thêm 8 ngân hàng nữa can đảm vay thêm 19.000 tỷ với kỳ hạn 14 ngày. Đặc biệt, một ngân hàng danh tính được dự kiến như hồ sơ CIA, một mình ôm về 829 tỷ đồng với kỳ hạn lên tới 91 ngày. Tất cả đều thông qua nghiệp vụ repo, tức là bán giấy tờ có giá để vay tiền, với lãi suất cố định 4% một năm. Nghe thì tưởng như một cuộc chơi tài chính thông minh, nhưng thực chất chẳng khác gì việc bán tạm chiếc xe máy để lấy tiền đi chợ, rồi hy vọng cuối tuần có ai đó cho vay lại để chuộc về. Một kiểu xoay vòng vốn mà dân tài chính gọi là tạm ứng niềm tin. So sánh số liệu, tuần cuối tháng 6, cơn bão tiền chưa từng có. Từ ngày 23 đến 30 tháng 6, Ngân hàng Nhà nước đã bơm gần 93.000 tỷ đồng vào hệ thống, đánh dấu tuần bơm tiền mạnh nhất kể từ đầu năm 2025. So với tuần trước đó, từ 16 đến ngày 22 tháng 6, khi tổng giá trị bơm tiền chỉ khoảng 39.000 tỷ đồng, thì mức tăng gần gấp đôi khiến giới phân tích phải uống Red Bull để tỉnh táo mà phân tích. Và điều đáng nói là, dù tiền được bơm ra như mỡ van đập thủy điện, nhưng không một tờ tín phiếu nào được phát hành để hút ngược dòng tiền về. Nói cách khác, Ngân hàng Nhà nước đã mở vòi nước, nhưng quên đóng van. Nếu đây là một bữa tiệc tài chính, thì rõ ràng chủ tiệc mà không hỏi xem họ có mang xe máy hay không. Lãi suất qua đêm, từ ngủ gật đến tăng động. Ngày 23 tháng 6, lãi suất qua đêm chỉ ở mức 1,66%. Một con số khiến các giám đốc tài chính thở phào như vừa được giảm cân. Nhưng chỉ sau 7 ngày, đến ngày 30 tháng 6, con số ấy đã phi thẳng lên 7,6%. Một cú nhảy khiến các phòng giao dịch ngân hàng phải gọi thêm nhân viên trực đêm. Nếu ví hệ thống ngân hàng là một bệnh nhân, thì cú bơm tiền này chẳng khác gì tiêm adrenaline vào tim. Nhưng thay vì hồi sinh, bệnh nhân lại lên cơn co giật. Tiền thì có, nhưng không ai dám cho vay. Các ngân hàng nhìn nhau như những người chơi poker. Ai cũng sợ người kia giấu lá bài xấu. Thị trường liên ngân hàng từ nơi giao lưu thành vùng đất lạnh lẽo. Thị trường liên ngân hàng vốn là nơi các ngân hàng vay mượn nhau để cân đối, nơi niềm tin đã rơi rụng như lá mùa thu. Không ai dám cho ai vay qua đêm, dù chỉ vài trăm tỷ. Giao dịch trở nên dày dặt, cầm chừng, như thể ai cũng sợ người đối diện là quả bom nổ chậm.
Và khi niềm tin bay hơi, ánh mắt tuyệt vọng lại đổ dồn về ngân hàng nhà nước. Người cho vay cuối cùng, người cầm cần cứu sinh giữa biển khủng hoảng. Nếu trước đây, họ chỉ thỉnh thoảng tung ra vài cú Red Bull nhỏ, thì nay phải làm việc tăng ca nữa, và tăng ca mãi. Bơm tiền nhưng không chảy vào nền kinh tế thực. Nghe thì tưởng hệ thống ngân hàng đang bơi trong biển tiền, nhưng thực tế lại giống như một nhà hàng sang trọng bày đầy món ngon mà không ai dám ăn. Lãi suất cho vay đối với doanh nghiệp và người dân vẫn cứng như đá tảng. Tín dụng tăng chậm như rùa bò giữa trưa nắng. Doanh nghiệp thì giơ cao lá cờ trắng, kêu khó vay. Còn các ngân hàng thì giữ chặt từng đồng như thể chuẩn bị cho một mùa đông tài chính. Dòng tiền đang quay vòng trong chính hệ thống ngân hàng, để các ông lớn lo chuyện nội bộ. Từ chốt sổ, kế toán cuối quý cho đẹp chỉ tiêu, đến cơ cấu lại nguồn vốn ngắn hạn. Còn nhà máy công trường, túi tiền người tiêu dùng xin lỗi, chưa tới lượt. Một vở diễn nhiều lớp, bơm tiền không phải lúc nào cũng là cứu cánh. Từ xa nhìn vào, động thái bơm tiền dễ khiến người ta ảo tưởng rằng hệ thống đang được tiếp máu dồi dào. Nhưng nếu chịu khó soi kỹ, sẽ thấy đây chỉ là một vở diễn nhiều lớp phong nền. Sân khấu thực sự vẫn là một mớ hỗn độn với quá nhiều lo âu. Tại sao ngân hàng đầy tiền mà doanh nghiệp vẫn khóc ròng vì thiếu vốn? Tại sao lãi suất liên ngân hàng lại nhảy múa điên cuồng trong khi tiền bơm ra như nước sông hồng mùa lũ? Muốn trả lời, ta phải lần theo từng nguyên nhân, mà nguyên nhân nào cũng nghe như một tập phim dài tập về tài chính Việt Nam. Kính thưa quý khán giả, sau đây là phần 2. Phần 2 có nhan đề bơm tiền như vắt chanh, nhưng doanh nghiệp thì vẫn khác như chưa từng được uống. Nếu phần trước là màn mở đầu đầy kịch tính, thì phần này là hồi giữa của vở bi hài kịch tài chính, nơi tiền được bơm ra như nước sông hồng mùa lũ, nhưng doanh nghiệp thì vẫn đứng ngoài cửa ngân hàng, gõ cửa như người đi xin nước giữa mùa hạn. Lệch pha toàn diện, tiền vào ít, tài sản thanh khoản thấp, nhu cầu tiền mặt thì bùng nổ. Kết quả của một cuộc lệch pha toàn diện, tiền vào hệ thống thì nhỏ giọt, tài sản thì kẹt cứng trong các khoản đầu tư khó thanh khoản, còn nhu cầu tiền mặt thì tăng vọt như giá vé máy bay dịp Tết. Giải pháp duy nhất lúc này, tiếp tục mở van bơm tiền. Hy vọng rằng hệ thống không nghẽn mạch trước khi các giải pháp dài hơi kịp phát huy tác dụng. Tiếp tục mở van bơm tiền. Hy vọng rằng hệ thống không nghẽn mạch trước khi các giải pháp dài hơi kịp phát huy tác dụng. Một kiểu chữa cháy bằng vòi nước rỉ. Tín dụng, chiếc xe đạp xịt lốp giữa đường cao tốc. Nếu ai còn mơ mộng rằng chỉ cần ngân hàng nhà nước bơm tiền là doanh nghiệp sẽ dễ dàng tiếp cận vốn, thì xin thưa, thực tế phủ phàng như hóa đơn tiền điện tháng 6. Tín dụng cho nền kinh tế trong suốt 2 quý đầu năm vẫn ì ạch như chiếc xe đạp xịt lốp. Tăng trưởng tín dụng toàn hệ thống đến cuối tháng 6 chỉ lẹt đẹt dưới 4%, trong khi mục tiêu cả năm là 13 đến 14%. Khoảng cách này đủ để dựng một cây cầu vượt sông Hồng, nhưng tiếc là không ai có tiền để xây. Doanh nghiệp thì đứng ngoài cửa ngân hàng, vừa gõ vừa thở dài, không đủ điều kiện vay. Còn những doanh nghiệp có gan dám vay thì lại lăn tăn, vay về rồi có đủ lợi nhuận để trả nổi cái đống lãi suất đang leo thang kia không? Dòng không quay vòng, không chảy ra thị trường thực. Một vòng luẩn quẩn hoàn hảo, ngân hàng thì thừa tiền trong két, nhưng lại thiếu tiền ở những điểm nóng cần giải ngân cho sản xuất, tiêu dùng. Dù ngân hàng nhà nước có mở van thanh khoản to cỡ nào, thì tiền vẫn chỉ loay hoay trong hệ thống, như thể đang chơi trò bơm nước vào bể nhưng quên mở vòi ra. Chính sách tiền tệ, vừa đổ nước vừa bóp voi. Đằng sau hiện tượng tiền đầy, nhưng vay không nổi là một chính sách điều hành đang rơi vào thế nửa nạt nửa mở. Từ giữa năm 2024, sau khi đã nếm đủ mùi cắt giảm lãi suất để kích cầu hậu đại dịch, ngân hàng nhà nước bắt đầu siết lại. Lý do thì nhiều, sợ bong bóng tài sản, lo tỷ giá mất kiểm soát, áp lực dịch chuyển dòng vốn toàn cầu cứ như mây đen trực kéo đến. Thế là một chính sách tiền tệ vừa bơm vừa rung ra đời. Bơm tiền thì vẫn phải bơm để hệ thống đừng khô cạn. Nhưng hạ lãi bơm tiền thì vẫn phải bơm để hệ thống đừng khô cạn. Nhưng hạ lãi suất thì không dám hạ sâu vì sợ gây sốc. Kết quả là một kiểu điều hành mà dân tài chính gọi vui là vừa đổ nước vừa bóp vòi. Nghe thì hào phóng, nhưng thực tế lại chẳng ai được uống. Cốc tay tài chính hỗn hợp của mọi nỗi lo. Việc ngân hàng nhà nước phải tung ra gói bơm tiền khủng cuối tháng 6 không phải là kết quả của một lý do đơn lẻ.
Đó là một ly cốc tài tài chính pha trộn đủ thứ nguyên liệu, chu kỳ kỹ thuật cuối quý. Áp lực tâm lý nội bộ ngành ngân hàng. Nỗi sợ hãi lan truyền trên thị trường liên ngân hàng. Tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng nhấp nhổm như học sinh cuối giờ ra chơi. Thêm vào đó là cấu trúc dòng vốn méo mó, quá nhiều trái phiếu, bất động sản khó thanh khoản. Trong khi nguồn tiền gửi ngắn hạn từ dân cư thì teo tóp. Tất cả giao nhau đúng một thời điểm. Đẩy hệ thống vào trạng thái vừa thừa tiền lại vừa thiếu tiền. Một nghịch lý kinh điển chỉ có những nền kinh tế đang giằng co giữa sống sót và phát triển. Chi phí vốn leo thang như giá vé máy bay mùa cao điểm. Khi lãi suất qua đêm trên thị trường liên ngân hàng phi lên hơn 7,6% một năm, tức cao gấp 5 lần chỉ trong một tuần. Toàn bộ chi phí huy động ngắn hạn của các tổ chức tín dụng lập tức bị đẩy vọt. Đây là mức lãi suất không dành cho dân thường hay doanh nghiệp, mà chỉ là cái giá để các ngân hàng vay mượn lẫn nhau. Nhưng một khi giá vốn nội bộ đã tăng, thì lãi suất cho vay ra ngoài thị trường cũng khó mà giữ ở mức thấp. Doanh nghiệp nhỏ và vừa, vốn sống nhờ dòng tín dụng ngắn hạn, giờ càng thêm khốn khổ. Quy trình xét duyệt tín dụng bị siết chặt, chuẩn vay bị nâng cao, lãi suất đầu ra thì chỉ có đi lên. Trò chơi tài chính ai cũng sợ, chẳng ai dám đi trước. Tóm lại, đây là một trò chơi mà bên nào cũng sợ, trước thì sợ cả hai. Vòng luẩn quẩn cứ thế tiếp diễn như một bản remix tài chính không hồi kết. Nếu bạn nghĩ chỉ cần bơm thêm vài chục nghìn tỷ là doanh nghiệp sẽ hò reo đi vay, mở rộng sản xuất, tuyển thêm công nhân, thì xin chào mừng đến với thực tế trần trụi của kinh tế Việt Nam 2025, tiền thì nhiều như nước sông, nhưng chẳng ai dám múc. Chi phí đầu vào, viên gạch buộc vào chân người đang bơi. Trong khi ngân hàng nhà nước liên tục mở van bơm tiền, phần lớn doanh nghiệp vẫn đang vật lộn với bài toán chi phí đầu vào tăng như tên lửa, từ nguyên liệu, nhân công, đến logistics. Sức mua trong nước thì yếu ớt như vận động viên vừa qua cơn sốt. Thêm một đồng chi phí tài chính cũng như thêm một viên gạch buộc vào chân người đang bơi giữa sông. Tín dụng chậm, trái phiếu tắt, ngoại hối căng. Khủng hoảng thanh khoản không chỉ làm nghẽn dòng tín dụng, mà còn kéo theo hiệu ứng domino, tắc nghẽn trên thị trường trái phiếu doanh nghiệp. Trong quý 2, hàng loạt doanh nghiệp đến kỳ đáo hạn trái phiếu nhưng nhìn quanh chẳng thấy tiền đâu. Ngân hàng thì không giải ngân, nhà đầu tư cá nhân thì mất sạch niềm tin. Những đại gia bất động sản từng quen mượn tiền bằng cách phát hành trái phiếu giờ như kẻ đứng giữa cầu mà hai đầu đều gãy. Tác động còn lan sang thị trường ngoại hối. Giữa lúc đồng Việt Nam chịu sức ép từ đủ mọi phía, các doanh nghiệp xuất nhập khẩu thì giữ đô la Mỹ để phòng thân, khiến nguồn cung ngoại tệ ngày càng khan hiếm. Tỷ giá tăng vùn vụt, buộc ngân hàng nhà nước phải giữ mặt bằng lãi suất nội tệ đủ cao để ngăn dòng tiền chạy sang đô la. Nhưng nghịch lý là càng giữ tỷ giá thì chi phí vốn càng tăng, khiến bức tranh tín dụng càng thêm u ám. Người dân, tâm lý phòng thủ lan tới từng hộ gia đình. Còn người dân thì sao? Đặc biệt là nhóm gửi tiết kiệm. Những người theo dõi lãi suất như theo dõi dự báo thời tiết. Nhiều người từng mong chờ một đợt hạ lãi suất để đầu tư chứng khoán mua nhà hoặc mở rộng kinh doanh nhỏ. Nhưng khi thấy lãi suất liên ngân hàng tăng ngược. Kính thưa quý khán giả, và sau đây sẽ là phần 3. Phần 3 có nhan đề khi tiền là nước, nhưng niềm tin lại là van khóa. Nếu phần 1 là cú sốc, phần 2 là sự hoang mang, thì phần 3 chính là khoảnh khắc tỉnh táo, nơi cả hệ thống tài chính nhìn nhau, rồi nhìn vào chính mình, và nhận ra tiền thì có, nhưng niềm tin thì không. Lãi suất leo thang âm thầm như giá rau giữa mùa bão. Đời không như mơ. Lãi suất trên thị trường liên ngân hàng tăng, dựng đứng như giá rau muống sau một cơn mưa lớn. Nhiều ngân hàng lặng lẽ chỉnh lại biểu lãi suất huy động, không hô hào, không quảng cáo ngắn hạn đang nhích lên từng chút một, như thể sợ người gửi tiền sẽ chuồn mất. Không chỉ các chuyên gia, mà đến cả những người gửi tiết kiệm bình thường cũng bắt đầu cảm nhận được mối bất ổn. Bà Hồng hơn 50 tuổi, sống ở quận 3, thành phố Hồ Chí Minh, chia sẻ trong một lần ra ngân hàng đáo hạn sổ tiết kiệm. Tôi tính rút tiền ra mua miếng đất nhỏ ở quê cho chắc ăn. Nhưng giờ thấy lãi suất lại rục rịch tăng, rồi nghe tin nhà nước bơm tiền nhiều quá. Tôi lo lỡ sau này đất lại xuống giá. Thôi, chắc gửi thêm vài tháng nữa cho an toàn. Một câu chuyện tưởng như vặt vãnh, nhưng lại phản ánh chính xác trạng thái tâm lý chung, bán tín bán nghi
không biết nên gửi tiếp, rút ra tiêu xài, hay giữ tiền mặt để ngắm. Góc nhìn chuyên gia, tiền không tự đi, nếu niềm tin không dẫn đường. Với chuyên gia tài chính thì nhìn vấn đề với góc độ lạnh lùng hơn. Một chuyên gia từ Viện Nghiên cứu Kinh tế Trung ương nhận định, bơm tiền nhiều đến mấy cũng chỉ là động tác kỹ thuật. Vấn đề cốt lõi không nằm ở số lượng tiền, mà là ở chỗ tiền có dám rời khỏi hệ thống hay không. Khi niềm tin của doanh nghiệp, người dân, nhà đầu tư đều đang ở mức thấp, thì tiền cứ nằm im, ngủ yên trong két sắt, chẳng khác gì một con mèo béo nằm phơi nắng, không buồn nhúc nhích. Chuyên gia này còn nhấn mạnh, chính sách lãi suất thấp vốn từng là vũ khí mạnh nhất để kích thích tín dụng và tiêu dùng, giờ không còn đủ lực. Nếu không đi kèm với giải pháp ổn định đầu ra cho doanh nghiệp, trấn an tâm lý thị trường và kiểm soát kỳ vọng về tỷ giá, thì mọi nỗ lực điều hành cũng chỉ như gió thổi vào sa mạc. Nhà đầu tư đứng ngoài cuộc chơi, chờ xem ai đá quả bóng đầu tiên. Với giới đầu tư chứng khoán và bất động sản, bơm tiền lẽ ra là tín hiệu. Nhiều nhà đầu tư cá nhân gác lại mọi kế hoạch mua vào, chỉ chờ xem các ngân hàng thương mại sẽ hành động thế nào, có tung ra gói tín dụng ưu đãi thật hay không, hay lại chỉ là một đợt bơm tiền để làm đẹp thanh khoản nội bộ. Tâm lý người trong cuộc giờ chẳng khác gì những khán giả đang xem một trận bóng mà không biết đội nào đang dẫn. Ai cũng thấy bóng đang lăn, nhưng không ai dám cược. Giữa hy vọng và nghi ngờ, tiền thì bơm, nhưng vốn thì vẫn khác. Giữa hy vọng và nghi ngờ, giữa bơm tiền và khác vốn, giữa con số đẹp trên báo cáo và thực tế u ám trong từng doanh nghiệp, cái nghịch lý lớn nhất là tiền thì vẫn đang được bơm ra. Con số gần 100.000 tỷ đồng trong vài ngày cuối tháng 6 là bằng chứng sống động rằng ngân hàng nhà nước không hề chần chừ, không hề chậm tay. Nhưng thực tế thì sao? Thanh khoản vẫn căng, lãi suất điều hành vẫn đứng yên. Nhưng lãi suất thị trường thì leo thang. Khoản vẫn căng, lãi suất điều hành vẫn đứng yên. Nhưng lãi suất thị trường thì leo thang. Tăng trưởng tín dụng vẫn chậm như rùa lội bùn. Và cái gọi là lan tỏa vào nền kinh tế thực vẫn chỉ là câu chuyện trên giấy. Giai đoạn chuyển giao từ kỹ thuật sang tâm lý. Giờ đây, toàn bộ hệ thống tài chính Việt Nam đang bước vào một giai đoạn chuyển giao đặc biệt, từ khủng hoảng thanh khoản ngắn hạn sang trạng thái phòng thủ dài hạn. Từ điều hành dựa vào công cụ kỹ thuật sang điều hành trong vùng trũng của niềm tin thị trường. Người dân có tiền nhưng không dám tiêu. Doanh nghiệp có dự án nhưng không dám vay. Ngân hàng có vốn nhưng không dám cho vay ra. Và ngân hàng nhà nước thì có chính sách, nhưng lại không thể kiểm soát được tâm lý đang co cụm của cả hệ thống. Tất cả đang xoay quanh đúng một chữ: niềm tin. Niềm tin, thứ duy nhất mà tiền không mua được. Khi niềm tin chưa quay trở lại, thì dù có bơm thêm 100.000 tỷ nữa, nền kinh tế thực vẫn sẽ tiếp tục chờ. Có thể nói, chúng ta đang chứng kiến một thị trường tài chính được dán băng keo tạm thời bằng tiền tươi, nhưng lại không hề có dấu hiệu phục hồi dòng chảy tự nhiên của tín dụng và đầu tư. Giống như việc bạn đổ đầy bình xăng cho một chiếc xe, nhưng quên mất là máy vẫn chưa nổ. Tiền thì đổ vào, nhưng bánh xe sản xuất và tiêu dùng vẫn đứng im, chỉ nghe thấy tiếng gì của máy bơm. Độ trễ khi chính sách đi trước, nhưng thị trường thì đứng lại. Sự lệch pha giữa lượng tiền được bơm ra và phản ứng thực tế của nền kinh tế đang tạo ra một độ trễ mà ngay cả những chuyên gia dày dạn kinh nghiệm cũng chỉ biết đứng nhìn rồi thở dài. Không ai dám chắc điều gì sẽ xảy ra trong quý 3 tới. Liệu các ngân hàng có dám bớt phòng thủ, mạnh dạn hạ lãi suất? Liệu các doanh nghiệp và nợ cũ có dám vay mới để đầu tư? Và quan trọng nhất, người dân, những người đang cầm tiền, gửi tiền, chi tiêu, liệu có còn tin rằng chính sách đang đi đúng hướng? Một bản nhạc lệch tông, chính sách, thị trường, kỳ vọng mỗi bên một nhịp. Từ góc nhìn hiện tại, toàn bộ thị trường giống như một ban nhạc đang chơi lệch tông. Chính sách điều hành thì một nhịp, tâm lý thị trường thì một nhịp khác. Còn kỳ vọng xã hội thì chẳng biết đang chạy theo điệp khúc nào. Đây là giai đoạn chuyển tiếp, nhưng là một kiểu chuyển tiếp không có bản đồ, không có mốc thời gian, và càng không có cam kết hồi kết. Hướng đi không phải thêm tiền, mà là thêm niềm tin. Muốn khôi phục lại dòng chảy tự nhiên cho nền kinh tế, câu chuyện không chỉ là bơm thêm tiền. Bởi tiền, dù nhiều đến đâu,
cũng không thể mua được điều mà thị trường đang thiếu nhất, lòng tin. Câu chuyện bơm tiền kỷ lục trong những ngày cuối tháng 6, vì vậy không chỉ là một thao tác kỹ thuật khô khan như nhiều người lầm tưởng. Nó giống như tiếng còi hụ đầu tiên trước cơn bão lớn, một tín hiệu cho thấy những đợt sóng tài chính tiếp theo có thể dữ dội hơn, khó đoán hơn. Và quan trọng nhất, sẽ không có chỗ cho những ai ngủ quên. Phần 4, và cũng là hồi kết cho buổi trò chuyện của chúng ta. Phần 4 hồi kết, khi tiền không còn là lời giải, mà chỉ là một phần của bài toán. 3 phần trước đã vẽ nên một bức tranh tài chính đầy mâu thuẫn, tiền được bơm ra như thác lũ. Nhưng nền kinh tế thực thì vẫn khô cạn như đồng ruộng chưa gặp mưa. Tín dụng không tăng, đầu tư không khởi sắc, tiêu dùng không hồi phục. Và tất cả đều xoay quanh một điểm nghẽn duy nhất, niềm tin. Tiền không thiếu, nhưng niềm tin thì cạn. Tiền, nhưng không dám cho vay. Doanh nghiệp có nhu cầu nhưng không dám vay. Người dân có tiền, nhưng không dám tiêu. Nhà nước có chính sách, nhưng không thể ép thị trường tin vào điều chưa thấy. Đây không phải là một cuộc khủng hoảng tiền tệ. Đây là một cuộc khủng hoảng niềm tin. Thứ mà không một gói bơm tiền nào có thể mua được. Không một biểu lãi suất nào có thể cam kết. Và không một báo cáo nào có thể che giấu. Một hệ thống đang vận hành bằng bản năng sinh tồn. Hệ thống ngân hàng đang vận hành không phải bằng chiến lược, mà bằng bản năng sinh tồn. Từng quyết định giải ngân, từng cú điều chỉnh lãi suất, từng phiên giao dịch liên ngân hàng đều mang màu sắc phòng thủ. Không ai muốn là người đầu tiên bước ra khỏi vùng an toàn. Không ai muốn là người đầu tiên tin vào một tương lai chưa rõ ràng. Và khi tất cả cùng phòng thủ, thì nền vốn cần sự luân chuyển, sự dũng cảm và sự tin tưởng sẽ rơi vào trạng thái đóng băng. Tăng trưởng tín dụng từ chỉ tiêu thành ảo tưởng. Chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng 13 đến 14% trong năm 2025 giờ đây giống như một khẩu hiệu treo trên tường, ai cũng thấy, nhưng không ai tin. Với tốc độ tăng trưởng dưới 4% sau nửa năm, khoảng cách giữa kỳ vọng và thực tế không còn là một con số, mà là một vết nứt niềm tin. Và điều đáng lo hơn là, ngay cả khi có tiền, có chính sách, có cơ chế, thì cũng không ai dám bước qua vết nứt đó. Chính sách tiền tệ, vũ khí đã cùng nhưng vẫn phải dùng. Ngân hàng nhà nước đang làm tất cả những gì có thể bơm tiền, giữ tỷ giá, ổn định lãi suất điều hành. Nhưng giống như một người thợ dùng búa để sửa đồng hồ. Công cụ kỹ thuật không còn phù hợp với Công cụ kỹ thuật không còn phù hợp với bản chất của vấn đề. Khi thị trường không phản ứng theo logic kinh tế, mà phản ứng theo tâm lý phòng thủ, thì chính sách tiền tệ, dù đúng, cũng không còn đủ lực để dẫn dắt. Tâm lý thị trường, vùng trũng không có bản đồ. Chúng ta đang bước vào một vùng trũng của tâm lý thị trường, nơi không có bản đồ, không có mốc thời gian, và càng không có cam kết hồi kết. Mỗi quyết định điều hành giờ đây không chỉ là một động thái kỹ thuật, mà là một bài kiểm tra niềm tin công khai giữa 4 nhân vật chính: ngân hàng nhà nước, hệ thống ngân hàng thương mại, cộng đồng doanh nghiệp và hàng triệu người dân. Rủi ro hệ thống không phải vỡ nợ, mà là vỡ kỳ vọng. Điều nguy hiểm nhất không phải là một ngân hàng vỡ nợ, một doanh nghiệp phá sản, kỳ vọng thị trường bị vỡ vụn. Khi người dân không còn tin vào lãi suất, doanh nghiệp không còn tin vào tiêu dùng, ngân hàng không còn tin vào khả năng trả nợ. Và khi kỳ vọng bị vỡ, thì mọi con số, dù đẹp đến đâu, cũng chỉ là những con số vô nghĩa. Vòng luẩn quẩn, tiền quay vòng trong hệ thống, nhưng không chảy ra đời sống. Tiền đang quay vòng trong hệ thống ngân hàng như một dòng nước bị kẹt trong ống dẫn. Nó không chảy ra nhà máy, không chảy vào công trường, không chảy vào túi tiền người tiêu dùng. Nó chỉ luẩn quẩn giữa các bảng cân đối kế toán, giữa các nghiệp vụ repo, giữa các phiên giao dịch nội bộ. Và khi tiền không chảy ra đời sống, thì nền kinh tế, dù có được bơm bao nhiêu, cũng chỉ là một chiếc xe không nổ máy. Hướng đi mới, tái thiết niềm tin. Hướng đi mới, tái thiết niềm tin, không phải tái cấp vốn. Muốn khôi phục lại dòng chảy tự nhiên cho nền kinh tế, câu chuyện không còn là bơm thêm tiền. Câu chuyện là làm sao để người dân tin rằng gửi tiền là an toàn,
Tiêu tiền là hợp lý, đầu tư là có triển vọng. Làm sao để doanh nghiệp tin rằng vay vốn là đáng để mạo hiểm? Mở rộng sản xuất là có đầu ra. Tuyển thêm lao động là có đơn hàng. Và làm sao để ngân hàng tin rằng cho vay là một hành động kinh tế, không phải một canh bạc? Lời kết, tiền là nhiên liệu, nhưng niềm tin mới là động cơ. Thưa quý vị, tiền là nhiên liệu, nhưng niềm tin mới là động cơ. Và nếu động cơ không hoạt động, thì dù có đổ đầy bình xăng, chiếc xe vẫn không thể lăn bánh. Câu chuyện bơm tiền kỷ lục trong tháng 6 không phải là hồi kết của một cuộc khủng hoảng tái thiết niềm tin. Thì mọi chính sách, dù đúng, cũng sẽ chỉ là những cú đập nước trong một cái hồ đã cạn. Cảm ơn bạn đã đi cùng tôi qua 3 phần và hồi kết này. Nếu bạn thấy nội dung này đáng suy ngẫm, hãy chia sẻ để nhiều người cùng nhìn rõ hơn bức tranh kinh tế mà chúng ta đang sống trong đó. Và nếu bạn vẫn đang đồng hành, hãy để lại một bình luận. Tôi sẽ luôn đọc kỹ mọi lời bình của quý khán giả. Hẹn gặp lại bạn trong những phân tích tiếp theo từ bình luận viên Phú Lam. Alo.